Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Nếu bạn nhận được tin nhắn từ số lạ, đe dọa bạn sẽ chết nếu không đồng ý lời tỏ tình, bạn sẽ làm gì? Ngày 13 tháng 2, tôi làm thêm giờ xong đã gần đến sáng sớm rồi. Nhìn con đường vắng vẻ, tôi vẫy tay với chiếc taxi đang đậu trên phố. Vừa lên xe, sấm sét trên bầu trời. Gió lớ lùa vào trong xe, những giọt mưa lớn từ từ rơi xuống cửa sổ xe. Tôi mệt mỏi tựa vào cửa sổ. Mỗi ngày chỉ có thời gian này để cảm thấy thư giãn một chút. Nhưng ngay khi tôi nhẹ nhàng nhắm mắt lại, khi chuẩn bị ngủ trưa, tiếng rung từ điện thoại di động đột nhiên làm tôi ngạc nhiên. Tôi nhìn vào điện thoại. Trên màn hình hiển thị bây giờ là 0 giờ ngày 14 tháng 2. Hiển thị trước mắt tôi cùng lúc với thời gian và một tin nhắn chưa đọc. Sau khi mở, phát hiện là tin nhắn từ một liên hệ không rõ. Anh thích em. Nhìn vào tin nhắn từ liên hệ không rõ này, phản ứng đầu tiên của tôi là có người chơi trò chơi đại mạo hiểm. Thua rồi, thế là tôi chỉ trả lời 2 chữ. Ai cơ? Tôi tưởng đó chỉ là một trò đùa. Tôi đã không ghi nhớ chuyện này. Nhưng không ngờ ngay khi tôi vừa đặt điện thoại xuống, nhưng lại nhận được tin nhắn, bạn phải làm bạn gái của tôi. Nếu không tôi đảm bảo cậu tuyệt đối không sống được ngày mai. Cái quái gì vậy? Tôi tức giận trả lời anh ta. Sau đó không bao giờ trả lời tin nhắn nữa. Tôi cũng không để ý nữa. Đặt điện thoại xuống, nhắm mắt lại và ngủ lại. Mưa ngoài cửa sổ, không có ý dừng lại. Nghe tiếng mưa đang rơi, âm thanh rơi trên cửa sổ xe, không biết tại sao. Trong lòng tôi lại khó hiểu, sinh ra một cảm giác bồn chồn. Đúng lúc đó, điện thoại của tôi lại đổ chuông. May mà lần này không phải là tin nhắn mà là điện thoại. Nhìn vào 2 chữ to nổi bật trên màn hình, tôi không dám làm ngơ, nhanh chóng nhấn phím trả lời. Tiểu Âu, tối nay vất vả một chút. Làm kế hoạch gửi đến hộp thư của tôi. Giọng nói lạnh lùng và không thể từ chối của ông chủ. Khoảnh khắc khiến tôi cảm thấy cuộc sống vô vọng. Nhưng dù vậy, tôi vẫn chỉ có thể giả vờ cười nói những lời trái ý. Rồi tôi lấy cái ba lô tôi mang theo. Nhưng không biết người một khi xui xẻo, ngay cả uống nước cũng bị kẹt răng. Bình thường không bao giờ rời khỏi máy tính. Hôm nay mỗi ngày đặt máy tính xách tay để quên trên bàn làm việc. Nhớ đến đồng nghiệp Tiểu Trương vẫn đang làm thêm giờ ở công ty, tôi nhanh chóng gọi điện thoại di động của anh ta. Giây tiếp theo, nhìn chiếc taxi rẽ vào con hẻm quen thuộc. Nhà tôi ở cuối con hẻm này. Không biết có phải do trời mưa không? Tối nay tôi luôn cảm thấy vô cùng cô đơn, mở ra vòng tròn bạn bè. Ngoài quảng cáo của một số thương gia 6 mô, gần như được tất cả các loại thể hiện tình yêu, cặp đôi thể hiện tình yêu đã kín màn hình rồi. Lúc này đang nghĩ đến mình, chỉ nhận được trò đùa của một người lạ. Hơn nữa là một lần nữa thức khuya thay đổi phương án. Thật là buồn. Không lâu sau, tôi đã ở dưới nhà. Ngay khi tôi bước vào hành lang, sấm sét trên bầu trời. Đèn trên toàn bộ hành lang cũng tối đi trong nháy mắt. Tôi lấy điện thoại ra để thắp sáng đường đi đến trước thang máy. Nhưng dù tôi có cố gắng thế nào thì cũng được, thang máy không có phản ứng gì. Không phải là vấp ngã sao? Trong lòng tôi lo lắng, không có cách nào. Tôi chỉ có thể đi cầu thang, leo lên tầng 8 làm cho chân tôi rất ít vận động. Nhìn hành lang tối đen không thấy ngón tay, tôi nuốt nước miếng. Sự bất an mạnh mẽ trong trái tim tôi, cảm giác lại hiện lên trong lòng. Không biết tại sao, tôi luôn cảm thấy trong bóng tối tĩnh lặng này có điều gì đó khủng khiếp đang ẩn giấu. Vì vậy, tôi không dám ở lại quá nhiều, lấy chìa khóa nhà ra. Nhưng ngay khi tôi vừa cắm chìa khóa vào ổ khóa, đột nhiên một đôi tay to từ phía sau che chặt miệng tôi. Trong chốc lát đầu óc tôi trống rỗng, muốn kêu cứu nhưng không lên tiếng. Cảm thấy thân thể cũng bị kiểm soát chặt chẽ. Cứ như vậy, tôi bị kéo vào hành lang tối tăm. Chưa đợi tôi phản ứng lại, người đàn ông phía sau bước tới trước mặt tôi. Hắn tiện tay lấy trong túi ra một miếng rỉa rách, chặn miệng tôi lại. Rồi anh muốn làm gì đó với tôi. Tôi không thể tin được, cuộc đời của chính mình lại còn có thể gặp phải loại này điên cuồng biến thái. Tôi cố gắng hết sức, ảo tưởng có thể thoát khỏi móng vuốt. Nhưng khi tôi vật lộn với cuộc sống của mình, tôi không đứng vững. Thế là tôi ngã xuống cầu thang như thế này, đập vào sau đầu. Trước khi mất đi ý thức cuối cùng, tôi nhìn người đã tấn công tôi. Trong môi trường tối tăm, tôi chỉ thấy một bóng người cao lớn. Có lẽ số phận của tôi là định mệnh chỉ có thể đi đến ngày hôm nay. Trong lòng có vô số bất đắc dĩ và không cam lòng, nhưng cũng chỉ có thể cùng thế giới xinh đẹp này nói tạm biệt. Ngày 14 tháng 2 lúc 0 giờ, tôi sợ hãi tỉnh dậy. Điện thoại nhận được một tin nhắn lạ, tôi thích bạn. Cảnh tượng quen thuộc tôi ấn vào thái dương.
Đầu hơi đau. Cơn ác mộng này làm tôi đổ mồ hôi lạnh. Trời quả nhiên mưa to. Sau đó lại là điện thoại của ông chủ. Tôi bảo đồng nghiệp tiện đường mang cho tôi laptop. Chính xác như trong mơ. Chỉ là tôi không trả lời tin nhắn đó. Nếu bạn nhận được tin nhắn từ số lạ, đe dọa bạn sẽ chết nếu không đồng ý, cậu sẽ làm gì? 0 giờ ngày 14 tháng 2, tôi sợ hãi tỉnh dậy. Điện thoại nhận được một tin nhắn lạ, tôi thích bạn. Cảnh tượng quen thuộc. Khoảnh khắc chỉ cảm thấy lưng lạnh. Tóc dựng đứng. Tôi vô thức nhìn ra ngoài cửa sổ. Mưa tầm tã bên ngoài, dường như đang chứng minh điều gì đó với tôi, nhưng tôi vẫn chưa tìm ra nguyên nhân của sự việc. Đã nhận được thông báo của ông chủ, thức khuya để thay đổi kế hoạch. Sau đó, chính là tôi thuận theo tự nhiên gọi điện thoại cho đồng nghiệp, bảo anh ấy tan làm giúp tôi mang theo máy tính. Những gì xảy ra lúc này thật kỳ diệu, nó hoàn toàn phù hợp với giấc mơ của tôi. Sự khác biệt duy nhất là lần này, tôi chọn không trả lời tin nhắn. Đối với loại này biến thái, cách tốt nhất để xử lý nó là bỏ qua nó. Có lẽ là nhìn thấy sắc mặt của tôi không đúng. Tài xế taxi hỏi tôi với vẻ mặt lo lắng, cô gái nhỏ. Có chuyện gì vậy? Có phải là CC không? Một câu nói của tài xế, khoảnh khắc kéo những suy nghĩ của tôi trở lại thực tế. Tôi nhìn anh ta. Chỉ là một cái nhìn gần như làm tôi sợ chết khiếp. Mặc dù tôi chỉ có thể nhìn thấy phía sau của người lái xe, nhưng luôn cảm giác bóng người này lại có mấy phần ảo ảnh quen thuộc. Nghĩ đến đây tôi không nhịn được hít một hơi lạnh. Cũng may không lâu, chiếc xe dừng ở tầng dưới của đơn vị nơi tôi sống. Cho đến khi lái taxi biến mất hoàn toàn trong khu vực, tôi mới yên tâm một chút. Trong khi đó, giống như trong mơ, trên bầu trời bỗng nhiên có tiếng sấm chớp. Sau đó hành lang đột nhiên chìm vào bóng tối hoàn toàn. Thang máy cũng mất điện cùng lúc. Với kinh nghiệm lần trước, tôi biết chính mình sắp gặp phải tên biến thái đó rồi, cho nên ta một khắc cũng không dám chậm trễ, đi thẳng lên tầng 8. Cho dù lúc này tôi chỉ cảm thấy đau chân, hai mắt nhìn thẳng ra sau kim, nhưng may mắn thay, cuối cùng tôi cũng kịp vào nhà trước khi tên biến thái làm điều đó với tôi. Mở cửa ra. Khi cánh cửa mở ra, điện thoại lại đổ chuông. Đồng nghiệp vốn tưởng là đưa máy tính cho tôi đã đến. Kết quả thấy tin nhắn. Toàn thân tôi lập tức như rơi xuống hầm băng. Bạn không trả lời tin nhắn có nghĩa là bạn không đồng ý. Nếu không đồng ý, tao sẽ giết mày. Là tên biến thái đó. Tôi vô thức vào nhà đóng cửa. Đáng tiếc là đã quá muộn. Một tay chống vào cửa. Người đàn ông đó cứ như vậy chui vào qua khe cửa, che miệng tôi, rồi đè tôi xuống sàn. Tôi cắn chặt tay hắn. Giữa môi và răng bắt đầu có mùi máu nồng nặc. Tôi có thể cảm nhận được nỗi đau của đàn ông. Hơi run. Nhưng giây tiếp theo, hắn lại đưa tay kia vào trong váy của tôi. Cảm giác xấu hổ trong lòng khiến tôi kiệt sức, toàn lực phát động phản công cuối cùng. Hắn dường như hoàn toàn mất đi kiên nhẫn. Giây tiếp theo, anh ta ngừng sờ tay khắp nơi. Nó bóp cổ tôi. Hơi thở của tôi ngày càng khó khăn. Ý thức bắt đầu mơ hồ đi. Một giây trước khi tim ngừng đập. Cuối cùng tôi cũng hiểu ra một điều. Thì ra những chuyện xảy ra trước đó căn bản không phải là mộng. Tất cả đều là thật. Và khi tôi mở mắt ra và nhìn xung quanh, tôi rất chắc chắn rằng tôi đang ở trên taxi, mưa tầm tã ngoài cửa sổ xe, tin nhắn quen thuộc trên điện thoại. Mọi thứ đều được tiết lộ. Tôi bị cuốn vào một vòng xoáy chết chóc khủng khiếp. Nhưng điều tuyệt vọng nhất là tôi không biết làm thế nào để thoát ra khỏi chu kỳ này. Xem đơn vị, đèn hành lang và thang máy tắt điện đúng giờ trong tòa nhà. Tôi không dám tự mình về nhà. Tôi nhìn về phía tài xế, mở miệng ra, ói một câu từ miệng, sư phụ. Anh có thể đưa tôi lên lầu không? Tôi có thể thêm tiền cho bạn. Nghe này. Tôi thấy tài xế taxi im lặng một lúc. Sự do dự của anh ta khiến tôi trực tiếp loại trừ anh ta là nghi phạm. Tôi mắc chứng sợ sự ngột ngạt. Tôi lại thành thật mở miệng với sư phụ tài xế. Lần này anh ấy cuối cùng cũng xuống xe, theo tôi vào hành lang tối đen. Sau khi biết thang máy không hoạt động bình thường, sư phụ kiên nhẫn cùng tôi đi bộ lên tầng 8. Lần này tôi về nhà an toàn. Nhà cũng mất điện. Tôi khóa cửa và cửa sổ, kéo rèm cửa lại, ngồi trên ghế thở hổn hển. Ở nhà khiến tôi yên tâm hơn rất nhiều. Tiếng gõ cửa đột ngột làm tôi giật mình. Tôi run rẩy hỏi. Nếu bạn nhận được tin nhắn từ số lạ, đe dọa bạn không đồng ý thì sẽ chết, bạn sẽ làm gì? Tiếng gõ cửa bất ngờ. Nhưng tôi thư giãn một chút, lại căng thẳng. Tôi hỏi với giọng run rẩy. Tôi đây. Máy tính đem đến cho cô rồi. Nghe giọng nói của đồng nghiệp,
Tôi từ từ hạ cảnh giác xuống, mở cửa ra. Qua khe cửa, tôi nhìn rõ khuôn mặt của Triệu Vũ. Sao không bật đèn? Nhà mất điện rồi. Tôi bất đắc dĩ nói. Tôi đi xem cho. Tôi nghe tiếng bước chân trên hành lang đi xa. Chẳng bao lâu đèn trong nhà sáng lên. Trái tim tôi cũng ấm lên rất nhiều. Sau khi anh ấy đưa cho tôi laptop, anh ấy quyết định rời đi. Tôi nghĩ về một người sợ hãi. Anh ấy ở lại uống nước. Trông cô không được khỏe. Có phải cơ thể không khỏe không? Triệu Vũ hỏi tôi còn chưa kịp mở miệng. Điện thoại rung lên. Người đàn ông này là ai? Ngươi thật sự không muốn sống nữa sao? Tôi sụp đổ ngay lập tức, nước mắt không kiềm chế được. Triệu Vũ quan tâm hỏi tôi bị sao vậy? Một người đàn ông muốn giết tôi. Tôi giơ điện thoại lên cho Triệu Vũ xem nội dung tin nhắn rồi. Triệu Vũ trấn an tôi, cô đã gọi điện thoại này chưa? Tôi lắc đầu. Anh ấy lấy điện thoại của tôi và gọi. Một lát sau cau mày không gọi được. Tôi có nên gọi cảnh sát không? Triệu Vũ giúp tôi phân tích nhé. Bây giờ cô ổn mà, không có bằng chứng thì chắc là không thể báo được. Anh ấy kiểm tra giúp tôi trong phòng. Không tìm thấy camera ẩn. Tin nhắn lại sáng lên, bạn có muốn giữ người đàn ông này qua đêm không? Một tiếng nổ bên ngoài. Đèn lại tắt. Căn phòng lại chìm vào bóng tối. Triệu Vũ bật đèn tin lên. Có phải lại vấp ngã không? Tôi ra ngoài xem. Tôi lập tức kéo anh ta lại để anh ta không được ra ngoài. Không sao đâu, tôi đi xem một chút sẽ quay lại. Nói xong anh ấy dùng đèn pin nhẹ nhàng đẩy cửa ra. Sau đó đóng cửa lại. Tôi đứng sát cửa, nghe anh ấy kiểm tra công tắc điện. Đột nhiên có tiếng động. Như là có cái gì đó đập vào tấm sắt của đồng hồ đo điện. Cửa bỗng nhiên bị điên cuồng gõ cửa. Tôi sợ hãi lùi lại. Sau đó là tiếng rên rỉ của Triệu Vũ. Nếu không cứu anh ta sẽ chết. Tôi mở một khe cửa. Triệu Vũ lập tức đưa tay vào. Tôi kéo anh ta vào nhà. Nhưng đã muộn rồi. Cổ họng bị cắt một vết. Máu phình ra. Tôi bừa bãi dùng khăn để giúp anh ta giữ máu lại. Nhưng vô ích. Trước khi chết, Triệu Vũ nắm chặt tay tôi. Anh ấy ngừng thở với đồng tử mở to. Não tôi trống rỗng. Trái tim cũng bị hẫng nhịp. Sau đó mới nghĩ đến báo cảnh sát. Nhưng tôi đã dừng lại ngay trước khi phát sóng cuộc gọi. Triệu Vũ là vì tôi mà chết. Nếu tôi làm lại, anh ấy không cần phải chết sao? Tôi bóp chặt tay nắm cửa. Nếu tôi phải chết một lần nữa, vậy lần này nhất định phải nhìn rõ người đó là ai. Tôi run tay. Không do dự mở cửa phòng. Đưa đèn pin lên cao và nhắm vào mặt anh ta. Rõ ràng là anh ta không nghĩ tôi sẽ tự nộp mình. Đang đứng tại chỗ nhìn ngũ quan suy đồi của Há. Trong đầu đột nhiên có một tiếng nổ. Là anh, tim em bỗng nhiên đau quá. Sau khi tỉnh lại nhìn mưa ngoài cửa sổ, tôi đã khóc. Tâm lại vô cùng bình tĩnh. Người đàn ông muốn tôi chết là chồng cũ của tôi, Tống Văn Kiệt. Sau khi chúng tôi kết hôn, tôi mới biết người đàn ông này thần kinh nhạy cảm, còn không cầu tia để duy trì chi phí gia đình. Tôi làm việc chăm chỉ bên ngoài, nhưng mỗi lần về nhà, hắn sẽ nghi ngờ người đàn ông tôi đi cùng, tranh cãi rất nhiều lần. Ngay cả tôi cũng phải ăn mặc theo yêu cầu của anh ta. Nếu không anh ta sẽ nổi điên. Mặc y như vậy là đi ra ngoài bán thân sao? Tống Văn Kiệt vì theo dõi tôi và nghe lén điện thoại của tôi. Một lần tôi đi bàn chuyện làm ăn, hắn nghe thấy trên điện thoại có người khác giới. Chạy đến hiện trường, trước mặt mọi người, nói tôi không biết xấu hổ. Sau khi về nhà còn đấm đá tôi. Sau đó anh ta sẽ luôn nói với tôi, anh yêu em quá nhiều. Anh không cẩn thận làm thế. Đừng bỏ anh. Những ngày đó làm tôi thất vọng. Để thoát khỏi Tống Văn Kiệt, kiểm soát tôi tuyệt vọng ly hôn. Rời khỏi thành phố này. Cũng bởi vì rối loạn lo âu nghiêm trọng, trị liệu tâm lý rất lâu. Nhưng tôi chưa bao giờ mơ thấy anh ta đến. Lần này, tôi dứt khoát trả lại tin nhắn cho số lạ kia. Tống Văn Kiệt, tôi sẽ đợi anh ở nhà. Bóp điện thoại. Tôi quyết định đánh cược, để không để người vô tội bị liên lụy. Lần này tôi không nhờ tài xế đưa tôi lên lầu, cũng không để Triệu Vũ đến đây. Tôi đã gửi một tin nhắn khi tôi ở dưới lầu. Sau đó về nhà mở cửa phòng, chờ đợi sự xuất hiện của Tống Văn Kiệt. Không lâu, hình bóng đó xuất hiện trước mặt tôi. Tôi cắn môi, cố gắng bình tĩnh nói Tống Văn Kiệt, chúng ta đã ly hôn rồi. Chúng ta thả nhau ra không tốt sao? Không thể nào, chúng ta phải gắn bó với nhau suốt đời. Mày không thoát được đâu. Trông như không nghe tôi nói gì cả. Tống Văn Kiệt, tôi không còn yêu anh nữa. Chưa nói xong, hắn liền nổi giận nắm lấy cổ tôi. Sao em có thể không yêu tôi? Em phải yêu tôi.
Em chỉ thuộc về anh. Hắn lẩm bẩm như điên. Tôi bị anh ta bóp đến mức không thở được. Tôi đã liếc mắt. Tôi cầm lấy cái gạt tàn đã chuẩn bị sẵn. Đập xuống. Sau một tiếng động lớn hơn, anh ta không ngã xuống. Lắc lư nhàn nhã lấy ra dao đâm vào tôi. Trong miệng còn không ngừng thì thầm, cho dù là chết. Chúng ta cũng muốn ở bên nhau. Tôi không trốn. Hơi nghiêng người. Trong trạng thái hoảng loạn, tôi nghe thấy tiếng ai đó hét lên, đừng nhúc nhích. Giơ tay lên. Khi tôi thức dậy, người đã nằm trong phòng bệnh rồi. Thay vì chiếc taxi đó. Tôi biết tôi đã cực đúng. Mẹ tôi ngồi cạnh tôi. Nhìn thấy tôi tỉnh dậy, mắt đỏ hoe. Con cái, cuối cùng con cũng tỉnh rồi. Con có biết là con suýt chết không? Không có chuyện gì quan trọng hơn con rồi, mẹ chạm vào đầu tôi. Hắn đã bị bắt rồi. Đừng sợ. Nó sẽ không bao giờ làm con bị thương nữa. Nhìn khuôn mặt già nua của mẹ. Tôi nắm tay bà ấy và khóc. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Làng chúng tôi luôn có điều cấm kỵ như vậy. Dù bạn là ai, không thể đi về phía tây của làng. Hello mấy ní, xem video hay thì hãy đăng ký hội viên, like, comment, donate ủng hộ kênh nhé. Nghe lời cha. Ngọn đồi phía sau đầu phía tây của ngôi làng ban đầu là một ngôi mộ tập thể. Mấy trăm năm trước có thêm một ngôi mộ đơn độc. Kể từ đó, chỉ cần có người đi qua nơi đó, sẽ bị theo kịp bởi những thứ không sạch sẽ. Trước đây khi gia đình nghèo, tôi và bạn bè đều lên núi hái thảo dược bán. Nhưng tất cả những nơi có thể đến, các loại thảo mộc gần như đã được hái xong. Chỉ còn lại núi sau. Không ai từng. Tiểu Mập đề nghị đi đến ngọn núi phía tây của làng. Mặc dù mọi người đều đã nghe câu chuyện về ngọn núi phía sau, nhưng cũng không muốn về nhà tay không. Chỉ cần kiên trì đến. Vừa đi vào núi sau, một cơn gió lạnh thổi qua cơ thể vào xương. Trên đỉnh đầu còn không ngừng truyền đến tiếng kêu graffiti. Mọi người đều sợ hãi. Quay người muốn nhanh chóng ra khỏi núi sau. Ồ, khi tôi quay lại, tôi thấy một hòn đá sáng bóng. Trông giống như một viên ngọc. Tôi đang định nhặt nó lên, nhưng Tiểu Mập đã đi trước một bước. Sau khi anh ấy nhặt nó lên, quay lại và mỉm cười với tôi. Tôi cũng không coi trọng chuyện đó. Cứ như vậy chúng tôi đi ra khỏi núi sau. Mặc dù mọi thứ trải qua đều rất kỳ lạ, nhưng may mắn là không có gì lạ xảy ra. Nhưng sáng hôm sau, cha tức giận hét vào mặt tôi, hôm qua con đi đâu vậy? Tôi nhanh chóng hỏi chuyện gì đang xảy ra. Cha nói tối qua Tiểu Mập về vẫn khỏe. Sáng hôm sau, nó đã không còn hơi thở, giống như tự làm mình chết ngạt. Khi tôi nghe thấy điều này, tôi trông hoảng sợ, kể lại chuyện xảy ra hôm qua. Người cha sau khi nghe xong sắc mặt thay đổi. Kết thúc rồi, các người đã bị theo dõi rồi. Kết thúc rồi, các người đã bị theo dõi rồi. Viên đá mà Tiểu Mập tìm thấy chắc là tiền mạng nhỏ của anh ấy. Đừng nói dối ta. Nói sự thật đi. Con có chạm vào tảng đá đó không? Tôi nhanh chóng nói, bảo đảm là không. Con vừa nhìn thấy thì bị Tiểu Mập nhặt lên. Rất tốt. Tôi thấy cha tôi thư giãn. Tôi nhanh chóng nói cha. Chuyện này xong rồi sao? Cha nói xong rồi. Nó chỉ mới bắt đầu. Ta đã liên lạc với Vương đạo sĩ ở làng bên cạnh rồi. Hắn ắt hẳn có cách. Sau đó, hãy để tôi ở lại đây và không di chuyển. Buổi chiều cha tôi vội vàng đưa tôi đến chùa tổ tiên. Lúc này trong đền thờ đầy người. Ở giữa có một người đàn ông mặc áo choàng. Tôi nghe cha tôi nói ông ấy tên là Vương. Ban đầu là một người ăn xin, nhưng sau một trận bệnh nặng, đã học được thuận âm dương. Thấy mấy đứa trẻ của chúng tôi đều đến đây. Vương đạo sĩ liền hỏi về kinh nghiệm ngày đó của chúng tôi. Câu trả lời của mấy người đều giống nhau. Nhưng khi tôi nói về viên ngọc đó, Vương đạo sĩ đột nhiên vẻ mặt kinh hoàng. Cha nhìn thấy dáng vẻ của Vương đạo sĩ, vội vàng hỏi Vương đạo sĩ sao vậy? Vương đạo sĩ trầm giọng nói, đây là đụng tà rồi. Cha tôi vội nói cái quái gì vậy? Có thể làm cho Vương đạo sĩ đều sợ hãi.
Vương đạo sĩ nhìn một hơi nói theo như ta biết. Người phụ nữ này tên là Thúy Hoa, là một cô gái si tình. Cô ấy đã yêu một người đàn ông tên là Hồ Hán Sơn. Núi Hồ Hán không chỉ lãng mạn và chuyện gia đình của mình. Họ không ở bên nhau lâu. Vợ của Hồ Hán Sơn liền tìm người giết chết hắn. Vì vậy, hắn cảm thấy rất phẫn nộ. Khi đi bộ, quay lại và giết cả nhà Hồ Hán Sơn. Các người đã lấy đồ của hắn. Chắc chắn tối nay hắn sẽ lại đến tìm ngươi. Chúng lấy đồ của hắn. Chắc chắn tối nay hắn sẽ lại đến tìm hắn. Sau khi nghe xong câu chuyện của Vương đạo sĩ, chúng tôi sợ đến nỗi vội vàng nói lời tốt đẹp với Vương đạo sĩ. Cầu đại tiên giúp đỡ. Vương đạo sĩ thở dài nói được rồi. Ta sẽ giúp việc này. Ta cũng hy vọng bọn trẻ được an toàn. Nhưng tôi chỉ có thể làm hết sức mình. Hắn viết ngày sinh của chúng tôi lên một tờ giấy vàng, đặt trong lò hương của đền thờ tổ tiên. Nhặt được mấy cây hương, một vài ngọn nến, rồi để chúng tôi quỳ, tự nhiên nói một số câu thần chú trước lò hương. Một cơn gió lạnh từ xưa thổi tới. Tôi thấy nến của mọi người vẫn sáng, và cây nến của tôi đã tắt. Vương đạo sĩ thấy cảnh này, nói ngoài hòn đá nhỏ: những người khác đều có thể rời đi. Cha tôi vội vàng hỏi Vương đạo sĩ: đây là chuyện gì vậy? Vương đạo sĩ nói: ngươi xem, hương của họ đều cháy rất mạnh, nhưng hương của con trai ngươi đã tắt. Có nghĩa là hắn vẫn đang nhìn chằm chằm vào con trai ngươi. Cha nghe lời Vương đạo sĩ, cầu xin Vương đạo sĩ giúp tôi. Vương đạo sĩ nghi hoặc nói: rõ ràng có hương hỏa giúp ngươi ngăn cản. Chắc là không sao rồi, nhưng tại sao lại có vấn đề với của ngươi? Vương đạo sĩ bắt mạch cho tôi. Đột nhiên sắc mặt hắn tối sầm lại. Sau đó mặt đầy khiếp sợ nói: nguyên lai ngươi là âm mạng. Cái gì là cái gì? Mạng âm, chiêu quỷ. Nếu bị âm hồn đắc đạo sẽ biến thành ác quỷ. Ác quỷ đắc đạo thì biến thành hung ác. Dù sao thì nó cũng tốt cho họ. Cha nói không có giải pháp sao? Vương đạo sĩ nói: thành bại ở trên trời. Hãy để Tiểu Thạch đợi ta ở lối vào làng tối nay. Thành bại ở trời, bảo Tiểu Thạch đầu đợi ta ở cổng làng tối nay. Nửa đêm, tôi lặng lẽ chờ Vương đạo sĩ ở cổng làng. Giờ chỉ có hắn mới có thể cứu tôi. Không lâu sau Vương đạo sĩ đến, hắn để tôi đi theo hắn rất lâu. Vương đạo sĩ nói đến Ta Định Kinh xem. Đây không phải là nghĩa địa ở phía sau núi sao? Tại sao Vương đạo sĩ lại đưa tôi đến đây? Chỉ thấy Vương đạo sĩ lấy đá quý ra, đặt trên một ngôi mộ cổ, đốt một cây hương, 2 cây nến, và bảo tôi đứng yên đó. Trong miệng liên tục niệm âm dương có đạo. Đứa trẻ này không biết, đây không phải là tất cả của cô gái. Muốn trả lại, còn hy vọng cô gái không để quá khứ qua đi. Hắn là đang xấu hổ mộ tạo vật để trả ơn cô gái. Lúc này một cơn gió mạnh thổi tới, thổi đến ngay lập tức. Vương đạo sĩ thở dài nói: đời trước hắn có quá nhiều oán hận, phạm hận quá lớn, xem ra sẽ không bỏ qua cho ngươi. Trốn đằng sau ta, hắn sẽ ra ngay. Lúc này chỉ thấy một người đẹp trang phục cổ, nó bay xuống từ giữa không trung. Không nói nhiều, lập tức bay đến trước mặt Vương đạo sĩ. Một nắm ra, sau đó ngã mạnh xuống đất. Nói về đạo sĩ hôi thối, ai mượn người tọc mạch? Vương đạo sĩ hấp hối nói trước khi chết. Cô có thể trả lời tôi một câu không? Cô còn phải giết bao nhiêu người nữa? Thúy Hoa hét lớn với hắn: nghe này, đạo sĩ Vương hôi thối, ta không giết những người đó. Ta chỉ muốn người phía sau ngươi. Nhưng vì ngươi ở đây, vậy thì ở lại cùng nhau đi. Lời nói vừa rơi, trên người Vương đạo sĩ phát ra một trận ánh sáng vàng. Chạy lên. Sau một cuộc chiến, Vương đạo sĩ đã chế ngự thành công Thúy Hoa. Tôi nhìn mặt Vương đạo sĩ trước mặt, đặc biệt nhợt nhạt, hình như già hơn 10 tuổi. Tôi vội vàng hỏi Vương đạo sĩ sao vậy? Vương đạo sĩ nói tôi đốt tiền vàng, mất một số đường. Ta phải đi đóng cửa vài ngày. Mấy ngày nay ngươi phải hết sức cẩn thận. Như ngươi biết,
Hung thủ có bóng ma khác. Chắc có một linh hồn xấu xa khác trong làng của ngươi. Là hắn giết Tiểu Mập. Chắc có một linh hồn xấu xa khác trong làng của ngươi. Là hắn giết Tiểu Mập. Nói xong Vương đạo sĩ lấy ra một của bầu vàng tím. Trong miệng không ngừng niệm chú ngữ. Lấy hoa thúy vào. Vương đạo sĩ đưa tôi về làng. Luôn bảo tôi đừng ra ngoài. Cẩn thận. Sau đó hắn liền đi bế quan. Sau khi Vương đạo sĩ đi, tôi cực kỳ cẩn thận. May mắn thay, không có gì lạ xảy ra. Nhưng đêm nay tôi đã có một giấc mơ rất kỳ lạ. Mơ thấy một người đàn ông đốt cháy cả làng. Tôi thấy cả làng đang bốc cháy. Tôi ghét hắn. Lúc này, một nụ cười ẩn giấu xuất hiện trên khuôn mặt hắn. Tôi tiến hành xem, cái gì lại là trưởng thôn. Đột nhiên tôi thức dậy từ giấc ngủ. Thở hổn hển và nói, không sao đâu, chỉ là một giấc mơ. Tôi đứng dậy muốn đi vệ sinh. Đột nhiên một bàn tay lạnh lẽo vỗ vai tôi. Tôi vội vàng quay lại, hóa ra là Tiểu Mập. Tôi vội nói, Tiểu Mập, sao cậu lại ở đây? Tôi cũng chưa bao giờ bắt nạt cậu, đừng hại tôi. Tiểu Mập lúc này thở dài. Tôi hại ai cũng sẽ không hại tiểu thạch đầu cậu. Tôi không có nhiều thời gian. Tôi đến để nói với cậu phải cẩn thận, trưởng làng. Tôi đi đây. Lời nói vừa rơi, thân hình Tiểu Mập biến thành hư vô. Tôi đã mất một thời gian dài để nhận ra đó không phải là mơ. Lúc này trong đầu tôi rất hỗn loạn. Tiểu Mập nói với tôi về trưởng làng. Chính mình còn mơ thấy hắn phóng hỏa đốt thôn. Chẳng lẽ trên người hắn có cái gì? Một bí mật. Ngay khi tôi nghi ngờ, ngoài cửa có tiếng nói lo lắng của người cha, con trai. Ra đi, ta có chuyện muốn nói với con. Tôi nhanh chóng vào phòng khách hỏi cha có chuyện gì vậy. Cha tôi vội vàng nói sáng nay tôi đến chùa tổ tiên, nhìn thấy trưởng làng chết. Sáng nay ta đến chùa tổ tiên thấy trưởng làng chết rồi. Cái gì? Trưởng làng chết rồi? Nghe đây. Tôi đột nhiên không đợi tôi kịp phản ứng. Cha tôi đưa tôi đến ngôi đền tổ tiên. Khi chúng tôi đến ngôi đền đã đầy người rồi. Mọi người đều khóc không giống người. Tôi lặng lẽ đứng bên cạnh, trong đầu nghĩ đến lời nói của Tiểu Mập. Không phải cậu ấy nói trưởng làng sẽ hại chúng tôi sao? Tôi mơ thấy ngôi làng hắn phóng hỏa. Tình huống này là gì? Có phải là trò đùa của Tiểu Mập không? Hay là Tiểu Mập giết trưởng thôn? Không, mặc dù cậu ấy thích chơi, nhưng sẽ không bao giờ làm thế. Dù tôi có nghĩ gì đi nữa, tôi vẫn không có manh mối. Lúc này một cơn gió lạnh thổi tới. Cảm giác cay đắng của loại gió này rất quen thuộc. Trái tim tôi đột nhiên rung động một chút. Gió này rất giống với gió của nghĩa địa. Lúc này một người đàn ông mặc đồ cổ đột nhiên từ giữa không trung bay xuống và hét lên, mọi người ở đây hôm nay tất cả đều phải xuống chôn cùng Thúy Hoa. Lời nói vừa rơi xuống, một giọng nói quen thuộc, âm thanh vang lên bên tai tôi, ta đã chờ người rất lâu rồi. Tôi nhìn lên, hóa ra là Vương đạo sĩ, vị cứu tinh của chúng tôi cuối cùng đã đến. Linh hồn ác hơi tranh cãi, sau đó tiếng cười kỳ lạ vang lên và nói có lý. Tại hạ Hồ Hán Sơn. Cái gì? Hắn chính là Hồ Hán Sơn? Hắn không phải là tình nhân của Thúy Hoa sao? Lúc này Vương đạo sĩ nói hôm đó sau khi Thúy Hoa bị thu phục, luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Vì vậy, tôi đã không rời đi. Ngươi đang ở trên người trưởng làng, muốn đốt cả làng. Ta tính kế để đuổi ngươi đi. Không ngờ ngươi lại quay đầu và giết hắn. Thúy Hoa đã đi rồi, vì sao ngươi còn lưu luyến trên đời, tàn sát những sinh vật vô tội? Hồ Hán Sơn cười ha hả. Mọi người đều nói là Thúy Hoa biến thành ma quay lại hại ta. Thực ra ta đã tự sát từ lâu trước khi thất đầu của cô ấy. Sau khi chết trở thành ma, chỉ là không dám dẫm đạp, tự gắn mình vào viên ngọc đó. Không ngờ mấy đứa mày dám nhặt hòn đá đó. Ta muốn đem cái mạng âm kia tặng cho Thúy Hoa để bồi thường. Như vậy cô ấy có thể tha thứ cho ta. Lời nói vừa rơi,
Hồ Hán Sơn lập tức bay tới trước mặt tôi, nắm lấy tôi. Hồ Hán Sơn lập tức bay tới trước mặt tôi, nắm lấy tôi. Vương đạo sĩ giơ thanh kiếm gỗ gốm lên, hét to với hắn. Thả tiểu thạch đầu xuống. Hồ Hán Sơn trên mặt mang theo nụ cười quỷ dị, cắn cổ tôi. Sau đó nói ngươi trả lại cho ta, nếu không ta sẽ bóp cổ nó ngay bây giờ. Vương đạo sĩ bất đắc dĩ buông thanh kiếm rắn trong tay xuống. Sau đó Hồ Hán Sơn đưa tôi đi. Lúc này cha lo lắng nói đại tiên, ông phải cứu con trai tôi. Vương đạo sĩ nói hắn sở dĩ đi là lo lắng ta có người dự phòng ở đây. Quá xảo quyệt, lão đạo nhất định phải bắt được hắn. Vương đạo sĩ vội vàng ra khỏi cửa. Nhưng Hồ Hán Sơn đã biến mất từ lâu rồi. Vương đạo sĩ cũng đã phạm sai lầm, hắn không biết phải đi đường nào. Lúc này trên mặt đất đột nhiên xuất hiện một con rắn nhỏ. Vương đạo là vui mừng cười nói thanh xa, con gọi là Liều Tiên, hình như là để giúp chúng ta. Theo hắn hẳn là không sai. Lúc này Hồ Hán Sơn dẫn tôi đến Nghĩa Trang. Đó là nơi mọi nguyên nhân và kết quả bắt đầu. Hắn đặt tôi xuống, sau đó vào mộ. Tôi vừa định quay lại chạy, âm thanh của Hồ Hán phát ra từ mộ. Chết ngay lập tức. Tôi sợ quá. Một lát sau, khi Hồ Hán Sơn từ trong sương mù đi ra ha ha, khi sắp mở miệng, một thanh kiếm gỗ đào rút ra từ phía sau. Tôi nhìn chăm chú, hóa ra là Vương đạo sĩ đến. Hồ Hán Sơn sắc mặt tái nhợt, biến thành một làn khói xanh bay về phía xa. Tôi nói với Vương đạo sĩ đại tiên, chúng ta sẽ đuổi theo hắn sao? Vương đạo sĩ nói không cần nữa, chỉ cần đào mộ của hắn, đánh cắp xác hắn sẽ không thể hại người khác nữa. Chúng ta sẽ về làng. Sáng hôm sau, Vương đạo sĩ dẫn theo một nhóm người đào mộ của Hồ Hán Sơn. Không ngờ lại làm hắn ngạc nhiên. Hóa ra là một cái áo. Đột nhiên một bộ linh bi khí trúng vào ngực Vương đạo sĩ. Vương đạo sĩ kêu lên không tốt làm sát khí. Pháp lực của lão phu bị hắn phong ấn. Không tốt làm khí quyển. Pháp lực của lão phu bị hắn phong ấn. Phụ thân lo lắng nói đại tiên, tiếp theo phải làm gì? Vương đạo sĩ can đảm nghịch ngợm nói, sự oán giận của Hồ Hán Sơn đã đi vào lòng rồi. Xem ra mở chuông còn cần người buộc chuông. Tôi phải ra ngoài làm chút việc. Các người cũng về trước đi. Tối nay đợi ta ở cổng làng. Xong, Vương đạo là kéo thân thể mệt mỏi ra khỏi nghĩa địa. Rồi mọi người trở về làng. Mặt trời lặn, đêm khuya rồi, chúng ta ở cửa thôn lẳng lặng chờ Vương đạo sĩ. Sau một thời gian dài, Vương đạo sĩ từ từ đi tới. Sắc mặt nhìn có chút khó coi. Ta nghĩ hắn vẫn chưa hồi phục. Vương đạo sĩ nói sống chết ở đây. Ta hy vọng tôi làm đúng. Và hắn lấy ra một bản vẽ, trong miệng không ngừng nuốt câu thần chú. Lúc này một cơn gió lạnh thổi tới. Một người trôi xuống. Tôi lặng lẽ nhìn. Hóa ra là Hồ Hán. Tại sao Vương đạo sĩ lại tuyển hắn? Hắn sẽ không bị pháp lực ép đâu. Người cũng ngu quá. Bây giờ không ai có thể đánh bại Hồ Hán Sơn. Hồ Hán Sơn phát ra một tràng cười lạnh Vương đạo sĩ. Sức mạnh của người sắp hết rồi. Vương đạo sĩ lạnh lùng hừ nói ngươi nói đúng. Nhưng tôi vẫn tò mò không biết thi thể anh ở đâu. Hồ Hán Sơn nói sau khi tôi chết năm đó, vợ ta không những không cho ta vào mộ tổ tiên, ném ta xuống sông. Tôi ghét. Tức giận của hắn càng ngày càng yếu, sẵn sàng tấn công chúng ta. Lúc này Vương đạo sĩ lấy ra một của bầu, nói một câu thần chú trong miệng. Một luồng khói xanh bay ra, sau đó trở thành một người phụ nữ mặc trang phục cổ. Nhìn thấy người phụ nữ này, khuôn mặt dữ tợn của Hồ Hán Sơn lập tức trở nên dịu dàng. Hắn run rẩy nói Hoa, anh nhớ em. Thúy Hoa nói nối trong lòng Hồ Hán Sơn. Đi thôi, chúng ta sẽ không bao giờ xa nhau. Hồ Hán Sơn gật đầu. Sau đó hai người đồng thanh nói, xin ngài hoàn thành. Vương đạo sĩ nhìn thấy thôi.
tôi sẽ coi đó là một điều tốt. Gửi cho ngươi 2 con vịt quýt nghiệp xấu đầu thai tái sinh. Nó phụ thuộc vào tạo hóa của ngươi. Sau đó Vương đạo sĩ lấy của bầu ra, đọc một câu thần chú, bỏ họ vào hồ lô. Thấy Vương đạo sĩ thu phục bọn họ, mọi người thở phào nhẹ nhõm. Sáng hôm sau, Vương đạo sĩ sắp đi rồi, tất cả dân làng đến bày tỏ lòng kính trọng. Vương đạo sĩ lấy ra đá quý muốn đưa cho tôi. Tôi giật mình, nói về Vương đạo sĩ, cái thứ này không biết đã hại bao nhiêu mạng người rồi. Tôi đâu dám đòi. Vương đạo sĩ cười nói, ngươi là vì mệnh, chỉ cần trưởng thành là không sao. Và ông già đã trả một lời nguyền, có thể đuổi quỷ, giữ bình an. Sau khi ngươi trưởng thành, có thể đánh đá quý thành nhẫn, gửi cho người yêu. Không đẹp sao? Có một cô gái nhảy từ trên lầu xuống. Thi thể của cô ấy rất nhanh bị người phát hiện. Khi kiểm tra tại chỗ, nhiều đám đông tụ tập. Một vị đạo sĩ để ý thấy một nhúm trên ngực cô gái. Đạo sĩ tóc dường như hiểu. Tôi hỏi một thanh niên có mặt, có liên quan gì đến cô gái không? Quả nhiên không như đạo sĩ mong đợi, người này chính là bạn trai lúc đó bỏ rơi cô gái. Thanh niên kia nói 1 năm 1 10. Hắn đối xử với cô ấy như thế nào? Đạo sĩ nói, ngươi xong rồi. Hắn rất lo lắng hỏi có nghĩa là gì? Tại sao nói tôi sẽ chết? Ngược lại là trả lời người phụ nữ này sau khi chết biến thành quỷ. Sau khi thành quỷ, sẽ không nghe thấy cũng không nhìn rõ, và đã nắm một lọn tóc của người trước khi chết. Sau khi chết, có thể nhìn qua mùi hương phía trên để tìm ngươi. Cô ta có oán hận quá sâu, cho nên muốn tìm ngươi trả thù. Hắn đó rất căng thẳng, hỏi đạo sĩ xem có cách nào giải quyết không. Đạo sĩ nói có phương pháp hay không, nhưng không thể hoàn toàn tránh được. Đạo sĩ tính đúng ngày nào, nữ quỷ kia nhất định sẽ tới tìm hắn. Và vào ngày đó, đạo sĩ đã cắt trên người hắn đầy bùa chú, bảo hắn trốn về nhà dưới gầm giường, đặt một bộ quần áo của hắn trên giường, và nói rằng người phụ nữ nhảy lầu đã nhảy đến tìm hắn. Nhưng dù có chuyện gì xảy ra, không thể mở mắt, bởi vì cái chết của người phụ nữ này thật sự quá thảm khốc. Khi mở mắt, cho dù không bị giết, cũng sẽ bị dọa chết. Thanh niên vì cứu mạng, nhớ kỹ lời nói của đạo sĩ, đến ngày phụ nữ sẽ đến. Hắn cả ngày trốn dưới gầm giường không dám ra ngoài. Đêm sắp đến rồi. Khi đồng hồ trên tường rung 12 lần, nhiệt độ giảm mạnh, rồi nghe thấy cửa đã được mở. Người phụ nữ đó đã đến. Hắn nghe thấy âm thanh này, lập tức nghĩ đến đạo sĩ nói, không được mở mắt. Hắn nhắm mắt lại, bịt tai lại, cầu nguyện trời sáng sớm. Người phụ nữ nhảy lên cầu thang như một thây ma, càng ngày càng gần. Cửa mở rồi. Không thể tìm thấy người phụ nữ để gửi khoảng trống. Tiếng hú làm hắn sợ. Không tìm thấy người đàn ông đó. Không tìm thấy thì đi thôi. Người phụ nữ đi quanh phòng, nói thẳng là không tìm thấy. Và người đàn ông đó đang cầu nguyện, trong khi đọc Phật Anh Di Đà. Đột nhiên tìm thấy. Đó là một giọng nói thô ráp. Sao có thể tìm thấy tôi? Tôi xong rồi, tôi xong rồi. Hắn sắp phát điên rồi, nhưng vì tò mò và không tin tưởng, hắn đem mắt mở ra một cái gió nhỏ. Sáng hôm sau, trong nhà hắn, cảnh sát đã tìm thấy hắn, mặt nhợt nhạt, mắt và miệng mở to quá, khiến đám đông giật mình. Có vẻ như hắn đã rất sợ hãi. Sau đó đạo sĩ cũng không hiểu, hắn đang trốn dưới gầm giường, tại sao nó lại được tìm thấy. Tôi đã báo cảnh sát, hỏi xem người phụ nữ đó ngã chết như thế nào. Thì ra khi hắn nhảy xuống là hắn chết trước. Đột nhiên nhận ra, người phụ nữ đó thực sự đã nhảy đi tìm chàng trai đó, nhưng cô ta nhảy ngược từ đầu xuống chân. Người đàn ông đó trốn dưới gầm giường, rất dễ tìm.
Ha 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 ha. Ha ha ha. Hello mấy ní, xem video hay thì hãy đăng ký hội viên, like, comment, donate ủng hộ kênh nhé. Không ăn tôi thở hổn hển, dùng tay dính đầy bùn lau một nắm mặt. Leo lên, trời tối và rất yên tĩnh. Không một ai. Tôi đã sắp xếp quần áo, đi bộ trên cỏ giữa các bia mộ. Tay chân hơi cứng, dường như là bởi vì quá lâu không động đậy, xương đều biến chất rồi. Sao tôi lại ở đây? Tử Nhược đâu? Tử Nhược thân mến của tôi đâu? Đúng rồi, nhà đâu? Nhà tôi ở đâu? Tôi bị lạc à? Tôi muốn về nhà. Khi Tử Nhược ở trước cửa nhà, khi gặp chồng Lý Vĩnh, cầm lấy đồ đạc trên tay cầm đều rơi xuống đất. Tử Nhược, sao thế? Lý Vĩnh thắc mắc nói, cúi xuống và nhặt những thứ đó lên. Thế là Tử Nhược nhìn thấy đôi kia dính đầy bùn, nhiều bàn tay bị hư hỏng, bầu không khí không dám ra ngoài. Nếu tôi trở lại, Lý Vĩnh thường lệ cũng cười với vợ, nhưng lại không biết bộ quần áo kỳ lạ của hắn và khuôn mặt đầy cỏ vụn. Để Tử Nhược sợ hãi. Anh Vĩnh, Tử Nhược mạnh dạn hỏi. Tử Nhược nhiều ngày rồi không gặp sao? Lý Vĩnh cười thật thà, cho nên anh nhớ em rồi. Anh từ đâu về? Tử Nhược kiên trì hỏi. Lý Vĩnh suy nghĩ một chút, lắc đầu, tôi quên mất, và cười với vợ tôi đói. Vào trong rồi nói sau. Nói xong không đợi Tử Nhược làm phản ứng gì, hắn liền dễ dàng đưa tay ôm eo cô, lấy chìa khóa trong túi của Tử Nhược ra, nhìn vợ xanh xao. Môi xanh, hắn vừa mở cửa vừa lo lắng hỏi, em không sao chứ? Không sao. Tử Nhược đầu óc một mảnh hỗn loạn. Cho đến khi Lý Vĩnh vào cửa, lại thò đầu ra, sao không vào? Ngay đây. Tử Nhược miễn cưỡng nóng nảy tinh thần đi vào cửa. Lý Vĩnh thanh xe quen đường vào nhà vệ sinh, rửa mặt, rồi vào phòng. Mở tủ ra, nhìn bên trong còn lại rất ít 2-3 bộ đồ. Hỏi kỳ lạ, nếu quần áo của tôi thì sao? Đâu rồi? Một số quần áo anh cũng không mặc, vì vậy tôi đã xử lý nó. Nếu gặp, khó nói còn có một số tôi cất đi rồi. Vậy hả? Lý Vĩnh dán mắt nhìn bức tường bên kia đầu giường, tìm thấy ảnh cưới nên treo ở đó đã biến mất. Tử Nhược, ảnh của chúng ta đâu rồi? Ồ, hôm nay tôi vừa gỡ xuống, định dọn dẹp. Tử Nhược còn muốn nói gì nữa, Lý Vĩnh khịt khịt một cái, tự nhủ như thế nào như mùi hôi thối, rồi vội vã đi vào phòng tắm. Khi Tử Nhược nghe thấy tiếng nước ào ào, nước vừa mềm thì rơi xuống giường. Được một lát, hắn mới lục điện thoại ra gọi số thứ nhất. Anh Minh, Lý Vĩnh, hắn đã trở lại. Lý Vĩnh không phải đã chết 1 tháng trước rồi sao? Đám tang đã được tổ chức rồi. Cô chán quá, thật đáng sợ khi nghĩ về những câu chuyện ma như vậy. Có muốn tôi đi cùng cô tối nay không? Đầu kia bay vào một âm thanh nhẹ nhàng. Không, tôi không dọa đâu, hắn đang ở trong nhà. Tử Nhược hạ giọng nói, mắt nhìn chằm chằm vào hướng nhà vệ sinh. Có ai mặc định không? Đối phương không tin. Không, thật đấy. Khi hắn quay lại, tay dính đầy bùn và quần áo hắn mặc, bộ quần áo mặc khi chôn cất. Bên kia rõ ràng là sửng sốt, sau đó nửa tin nửa nghi ngờ. Sẽ không ác như vậy đâu. Là thật. Tử Nhược khó nhớ ra. Anh nói có thể là ma không? Đừng nói nhảm, tôi đi xem trước. Cô cũng ổn định nhé, xem thằng nhóc đó lộ ra cái gì. Bên kia bấm một cái cúp điện thoại, đặt điện thoại xuống, chỉ cảm thấy tay chân lạnh. Khó không thành sự thật. Lắc đầu, tự làm mình tỉnh táo đi. Sau đó đứng dậy đi ra phòng tổng giám đốc, đi thẳng đến bãi đậu xe của tòa nhà, lấy xe ra kịp thời. Rất nhanh đến một nông trại. Vì Minh vội vàng xuống xe, chạy vào nghĩa trang. Từ xa hắn nhìn thấy nhân viên quản lý nghĩa trang cùng vài người vây quanh một ngôi mộ, chỉ tay. Chuyện gì vậy? Ngụy Dân lập tức nhờ đến Tử Nhược, nói gì trên điện thoại, nó không thể là thật. Lý Vĩnh đã sống lại. Sự sống lại của người chết là một kế hoạch lớn. Ngụy Dân nghĩ vậy, bình tĩnh trước mộ của Lý Vĩnh, nhìn bia mộ đổ xuống một bên, ngạc nhiên, không biết ai đã đào mộ. Nắp quan tài bằng gỗ đen đã được mở ra, và bên trong không có gì ngoài một ít cát và sỏi. Cái này không khỏi mặt đều trắng bệch rồi. Chuyện gì vậy? Là ai độc ác như vậy? Đào một ngôi mộ không lâu sau khi chôn cất. Có thù với người chết không? Tôi cũng không rõ, sáng sớm nay tôi đến là như vậy rồi. Chụp 1 tháng đi, có thể là người chết trở về linh hồn không? Truyền thuyết không phải thật, người chết oan dễ dàng sống lại. Tìm kẻ thù, đừng nói dối, nhanh chóng thông báo cho người nhà mới là thật sự. Nghe người khác nói lung tung, một trái tim giống như cần sắt rơi xuống nước. Không chắc chắn Lý Vịnh lúc này đang ngồi ở bàn ăn, cầm đũa lên xem các món ăn trên bàn, vô thức nhíu mày. Tự nhiên, Tử Nhược thất hồn lạc phách nhìn khuôn mặt của chồng. Sao mấy món này sao đều không hợp với khẩu vị của tôi? Chuyện gì vậy? Lý Vĩnh nhìn gà cay mình không thích ăn,
đầu cá ớt băm nhỏ và thịt bò luộc, không còn hứng thú nữa. Bác sĩ nói tôi phải ăn thức ăn nhẹ. Tử Nhược, em quên rồi sao? Phải không? Tử Nhược tỉnh lại, sự bối rối không thể che giấu trên khuôn mặt. Có lẽ lâu quá rồi anh không về nhà ăn cơm. Tôi quên mất. Sao có thể? Lý Vĩnh muốn nói, không phải ngày nào tôi cũng về nhà ăn cơm với em sao? Nhìn lên mới phát hiện không chỉ là đồ nội thất của căn phòng, ngay cả phòng khách và phòng ăn đều thay đổi. Hắn đứng lên đi một vòng, đi tới trước mặt vợ. Không nghi ngờ gì nữa, nhìn vợ, tôi đã không về nhà bao lâu rồi? Khoảng hơn 1 tháng rồi. Tử Nhược miễn cưỡng nói, không có gì ngạc nhiên khi tôi cảm thấy có rất nhiều thay đổi ở nhà. Lý Vĩnh nhìn vợ vô cùng xin lỗi. Nắm tay, anh đã xa em lâu như vậy. Đi đâu rồi? Tử Nhược giật mình, bỏ tay chồng ra. Nhưng không ngờ Lý Vĩnh lại nắm rất chặt, không thể thoát ra được. Hắn chỉ đành phải nở một nụ cười nhạt. Đúng lúc chuông bên ngoài vang lên, Lý Vĩnh buông tay vợ ra và đi ra cửa. Vừa định mở cửa, Tử Nhược lại nhào tới, nhìn qua mắt mèo. Thu một hơi, tôi đến mở cửa, bên ngoài là Ngụy Dân. Khi nhìn thấy khuôn mặt trắng bệch của Tử Nhược, hắn thở phào nhẹ nhõm, lại nhìn người đàn ông đứng sau lưng hắn. Hắn lại hít một hơi khí lạnh, nhưng vẫn có thể giữ bình tĩnh. Tổng giám đốc Lý ha ha. Ngụy Dân vào đi. Lý Vĩnh nhiệt tình mời Ngụy Dân vào cửa, kéo thẳng đến bàn ăn và ngồi xuống. Đến sớm không bằng đến trùng hợp. Tôi nhớ anh là người Trùng Khánh phải không? Xem tất cả đều là đặc sản của anh. Do dự không dám động đũa. Công ty ổn chứ? Lý Vĩnh uống một ngụm rượu hỏi. Được rồi. Lau sạch mồ hôi trên trán. Thưa hỏi tổng giám đốc Lý, lần này anh bay về từ đâu? Cái này, Lý Vĩnh là nghĩ đến đau đầu. Hai tay không khỏi ôm đầu. Sao tôi không nhớ được? Không sao. Tổng giám đốc Lý không nhớ được thì để anh ta đi trước đi. An ủi. Khi nghe về Lý Vĩnh từ miệng Ngụy Dân, sau tình hình ngôi mộ, Tử Nhược sợ hãi suýt ngất đi. Vậy người quay lại thật sự là hắn? Ngụy Dân không trả lời, trong đầu cứ quay mãi. Khi chôn cất, hắn tận mắt nhìn thi thể của Lý Vĩnh được đặt vào quan tài. Hơn nữa hiện tại trong quan tài mộ không có người chết, cho nên cái này Lý Vĩnh chính là bị hủy rồi. Ngụy Dân thắc mắc. May mà con ma này hình như vẫn chưa nhớ ra ai đã giết hắn. Nghĩ cho Dân một chút, hỏi Lý Vĩnh chuyện hôm nay trở về có ai biết không? Tử Nhược không hiểu nhìn hắn. Chỉ tôi và anh. Khi tôi lần đầu tiên nhìn thấy hắn, tưởng hắn đi thẳng lên từ mộ. Kế Lâm lại run rẩy. Vậy thì tốt. Cô muốn gì? Cô có sợ ma không? Tử Nhược liên tục gật đầu. Tối nay chúng ta sẽ giết ma. Anh muốn giết người? Hắn không phải người, là quỷ. Ngụy Dân mạnh mẽ cười. Tử Nhược, Lý Vĩnh đã chết rồi. Lý Vĩnh bây giờ là quỷ, không còn là chồng cô nữa. Đêm khuya rồi, Tử Nhược lặng lẽ mở cửa, đặt Ngụy Dân đi trả tiền vào nhà. Còn hắn, Ngụy Dân hạ giọng, đứng ngay trong phòng. Hình như mấy ngày rồi chưa ngủ. Trầm thật sâu. Tử Nhược nhỏ giọng trả lời, lấy ra mấy cái đạo phù từ trong túi, sau đó lại rút ra con dao chống sáng. Tử Nhược kinh hoàng nhìn Ngụy Dân, thật sự muốn làm như vậy? Cô muốn sống cả đời với một con ma sao? Ngụy Dân tức giận lặng lẽ đi vào phòng. Nhìn thấy trong phòng tối không bật đèn, Lý Vĩnh bình tĩnh nằm trên giường. Lý Vĩnh giống như bị người ta đánh vỡ đầu, mặt đầy vết máu đen. Ngoài ra còn có một vòng tròn các đốm đen xung quanh mắt. Khi Ngụy Dân nhìn thấy sự thật, toàn thân run rẩy, dán nhẹ một bức ảnh lên chân, giơ dao lên vừa định đâm xuống. Lý Vĩnh trên giường nhảy dựng lên. Ngụy Dân một con dao rơi xuống đất. Ngụy Dân, anh muốn giết tôi? Quả nhiên lần trước giết chết tôi chính là anh, đúng không? Lý Vĩnh lạnh lùng hỏi. Ngươi là người hay ma? Ngụy Dân sợ đến nỗi mặt tái nhợt. Là người và ma. Ngụy Dân, tôi muốn kiện anh đã giết tôi sẽ kiện anh ngay. Lý Vĩnh nói rồi muốn đi ra ngoài cửa. Ngươi là Lý Vĩnh, anh chết rồi. Nhặt dao trên mặt đất ngăn Lý Vĩnh lại. Không đúng, tôi chưa chết. Anh xem tôi không phải chỉ đứng ở đây thật tốt sao? Không thể nào, hôm đó tôi nhìn anh, ngày xảy ra tai nạn, phanh xe của anh bị hỏng. Anh bị đâm chết rồi. Tôi đã tận mắt nhìn thấy thi thể của anh bị bỏ vào quan tài. Không, tôi không chết. Xe của tôi cũng không bị hỏng phanh. Tận dụng điều không thể. Rõ ràng là tôi đã làm hỏng phanh. Anh không thể kiểm soát tốc độ trên đường cao tốc. Anh chết rồi. Nhìn từng bước ép chặt Lý Vĩnh, vừa kinh hãi vừa tổn thương. Tiếng hét vang lên, anh là một con ma. Căn phòng bỗng nhiên sáng lên. Đèn bị Tử Nhược đập vỡ, ánh sáng lóe lên. Hắn nhìn Lý Vĩnh dưới ánh đèn, máu trên mặt, hóa ra là dùng son môi và son môi bôi lên. Cùng mắt sưng tấy cũng được bôi bằng mỹ phẩm. Hắn bỗng nhiên cái gì cũng hiểu. Lý Vĩnh dùng khăn gối trên giường tùy tiện lau mặt một chút, đi đến bên cạnh Tử Nhược. Giờ em có tin Ngụy Dân là người đã giết tôi không? Tử Nhược chân mềm nhũn gần như muốn ngã xuống, nhưng được chồng giữ vững. Hắn đã bình tĩnh,
Thi thể của anh hôm đó không phải là anh. Lý Vĩnh vẫn còn sống bởi vì một người rất giống hắn. Người đó tên là Chu Chí Hùng, hai người chỉ có duyên ba mặt. Lần đầu tiên gặp mặt là Lý Vĩnh đi công tác nước ngoài, hai người gặp nhau ở một quán bar, hai người giống như anh em sinh đôi. Hai người đàn ông là sau khi đi qua cùng nhau vui vẻ uống một chút. Lần thứ hai công việc kinh doanh của Lý Vĩnh thất bại, đến quán bar đó với hy vọng bất khả thi lại gặp được Chu Chí Hùng. Sau khi Chu Chí Hùng biết được hoàn cảnh của Lý Vĩnh, khuyến khích hắn như một người anh em và hào phóng cho hắn mượn tiền tiết kiệm, bảo hắn trở lại. Lần thứ ba kinh doanh có khởi sắc, Lý Vĩnh một lần nữa đi gặp Chu Chí Hùng cùng nhau ăn mừng. Lý Vĩnh cảm kích hắn muốn kết nghĩa với hắn, thế là đưa hắn đến thành phố này, định giới thiệu với vợ và cấp dưới. Và điều đó đã giết chết hắn. Khi sắp trở lại công ty, Lý Vĩnh tạm thời nhận được điện thoại cần phải xử lý một giao dịch khẩn cấp. Thế là Lý Vĩnh bảo Chu Chí Hùng lái xe về công ty trước, để hắn ở công ty chờ Chu Chí Hùng đợi. Cùng nhau giả làm Lý Vĩnh vào công ty. Đến 10 giờ tối, Lý Vĩnh vẫn không thể trở về công ty. Thế là bảo Chu Chí Hùng trực tiếp lái xe về nhà hắn. Chu Chí Hùng đang nghe điện thoại. Làm ngày đó một ngày xa, những gì tôi hiểu đã nói với Lý Vĩnh. Khi Lý Vĩnh cười, nhưng lại nghe thấy tiếng hét của Chu Chí Hùng từ điện thoại di động. Chu Chí Hùng nói phanh bị hỏng. Ngay sau đó là âm thanh của va chạm kim loại và tiếng hét cuối cùng của Chu Chí Hùng. Lý Vĩnh tay chân lạnh lùng chạy về, nhìn thấy mọi người đều coi Chu Chí Hùng là chính mình. Tôi đã khám phá ra 7 điều trong đó, lần đầu tiên lén xử lý rồi. Xe bị tai nạn. Lý Vĩnh ngay lập tức nhận ra có điều gì đó kỳ lạ trong đó. Vì vậy, bí mật tìm thấy mua chiếc xe đó từ tay ngụy dân, đâm vào xác xe người. Yêu cầu nhân viên sửa xe chuyên nghiệp kiểm tra lại. May mắn thay đã tìm thấy vấn đề với phanh. Tôi cũng đã tìm ra sự thật. Vì anh không chỉ thèm muốn vợ của Lý Vĩnh và thèm muốn công ty của hắn. Chu Chí Hùng mũi cao khí phách giả làm Lý Tổng, tức giận với địa điểm của hắn, khiến hắn hận đến cắn răng. Vì vậy, ngày hôm đó hắn lẻn vào bãi đậu xe, làm tay chân với xe của Lý Vĩnh. Tất cả đều được ghi lại trong một, không có bãi đậu xe bị phá hủy hoàn toàn. Đại lý video giám sát. Vì vậy Chu Chí Hùng bị coi là Lý Vĩnh bị giết chết và Lý Vĩnh đã sống sót. Nhưng Lý Vĩnh đã sống lại để trả thù cho anh trai tốt của Chu Chí Hùng. Hắn về nhà sau khi biết ngụy dân muốn giết quỷ, nói với vợ mọi chuyện. Cô nửa tin nửa nghi ngờ hợp tác với Lý Vĩnh, mới diễn một vở kịch mời anh vào giấc mơ. Một nhóm thiếu niên không chính thống, một thi thể được tìm thấy trên tháp nước trong công viên. Không báo cáo hay nói với gia đình. Đám thiếu niên này còn vây quanh thi thể, chụp ảnh mọi thứ bằng điện thoại di động. Thật thú vị theo cách nói của họ. Đây mới là xác thật. Đêm đó họ chơi game cả đêm ở quán net. Lúc nửa đêm người qua đường cảm thấy rất chán. Vì vậy, họ luôn là người trẻ nhất. Tam Pháo tính cách nhát gan đi công viên tháp nước. Lúc đó là 1 giờ đêm, bên ngoài đang mưa, công viên trống trải khiến người ta vô cùng sợ hãi. Nhưng Tam Pháo để chứng minh mình không phải là kẻ hèn nhát, đến tháp nước công viên. Hơn nửa tiếng sau, Tam Pháo đã gửi cho họ một tin nhắn. Lúc này, Lý Anh Thôn đang cầm một bức ảnh. 3 người trong ảnh chính là Tam Pháo và những người khác. Xung quanh xác chết, tư thế khác nhau, càng nhìn càng không dễ. Lý Anh Thôn lật ngược ảnh lại xem, tìm thấy góc dưới bên phải đang giữ một khuôn mặt mờ nhạt, trông rất thâm nhập. Lý Anh Thôn cũng bị giật mình. Thời gian quay về đêm xảy ra chuyện, bởi vì Tam Pháo cùng bạn bè đánh cực đi công viên. Sau đó không bao giờ gửi lại mạng nữa. Không ai biết hắn ở trong công viên. Chính xác những gì bạn nhìn thấy. Cho đến sáng hôm sau, bạn bè mới phát hiện hắn ngã ở nhà sùi bọt mép. Lúc này cha của Tam Pháo cũng vừa vặn trở về. Cha của Tam Pháo là một tài xế taxi, thường là lái xe vào ban đêm. Vì vậy, họ đã đưa Tam Pháo đến bệnh viện. Sau đó vội vàng đăng ký. Theo bác sĩ, thân thể Tam Pháo không sao, chỉ là tinh thần bị kích thích, gây ra cơn động kinh. Bởi vì quá sợ hãi trở nên hoảng hốt. Khi Lý Anh Thôn nhận được tin nhắn đến bệnh viện hỏi 3 khẩu pháo, Tam Pháo biểu hiện rất sợ hãi bất an. Hắn dùng giọng điệu run rẩy lặp lại một câu: Thi thể, thi thể, thi thể đứng lên. Trong khi đó, 2 thiếu niên không chính thống khác đều nhận được một cái tin nhắn lạ. Và chủ nhân của tin nhắn này, đó là xác người đàn ông trên tháp nước, tên là Phì Long, mất tích vài ngày trước. Nhưng làm sao một người chết có thể nhắn tin được? Mà một giết người, tin tức tai hại này nhanh chóng lan rộng khắp thị trấn Điều Khắc Cát, làm người ta sợ hãi. Thi thể đã biến mất, một đứa trẻ sợ hãi. Tất cả họ đều nhận được tin nhắn đe dọa.
Lý Anh Thôn lại tìm thấy tam pháo, bởi vì hắn là người duy nhất nhìn thấy hiện trường. Nhưng tam pháo ngoại trừ nói lung tung, chẳng có manh mối nào có giá trị cả. Vụ án đã đi vào bế tắc. 2 năm sau, Lý Anh Thôn nhận được thông báo, nói rằng Vương Phú Quý trong làng đã chết tại nhà. Lý Anh Thôn vội vã đến hiện trường vụ việc, tìm thấy Vương Phú Quý, kết sắt trong nhà bị lục soát. Qua camera giám sát phát hiện đêm đó trời mưa. Nghi phạm mặc áo mưa, nhưng không thể nhìn rõ các đặc điểm trên khuôn mặt. Lý Anh Thôn suy luận, nghi phạm rất có thể là vì cướp tiền. 5 ngày sau cũng là thiếu niên không chính thống. Ngày thứ 7 nhận được thư khủng bố. Trên bầu trời vẫn còn mưa nhỏ. Lúc này đã là nửa đêm rồi. 2 thiếu niên vừa từ quán net ra. Sau khi ra khỏi quán cà phê internet, 2 người chia tay nhau, không hề để tâm đến lá thư đe dọa. Một trong những cô gái tên là Thúy Hoa. Cô ấy cũng là bạn gái mà tam pháo vừa gặp. Thúy Hoa cầm ông đi trên đường về nhà. Phía sau lại có một người đi bộ mặc áo mưa màu đen. Thúy Hoa cảm thấy có gì đó không ổn. Họ tăng tốc độ, nhưng người áo mưa theo sau. Thúy Hoa mạnh mẽ quay đầu lại nhìn, như thể nhìn thấy người quen. Họ dừng bước, nhưng giây tiếp theo, người áo mưa đã giết hại dã man Thúy Hoa. Lý Anh Thôn sau khi nhận được báo động, đến hiện trường ngay lập tức. Nhìn thấy những bông hoa rơi trong máu, mọi người đều cảm thấy tiếc nuối và đau lòng. Một cô gái tuổi teen cũng khó thoát khỏi nanh vuốt. Rốt cuộc là ai mà dám làm như vậy? Lý Anh Thôn nói rằng 3 thi thể cũng phải đưa tội nhân ra trước công lý. Sau đó cấp dưới điều động giám sát. Nghi phạm lại mặc áo mưa. Lý Anh Thôn đã thổi qua vụ án, chắc là cùng một người. Trong khi đó, Trung pháp y nhất định sẽ thôi miên tam pháo. Muốn nhớ lại thông qua thôi miên, tìm kiếm manh mối, ký ức. Đêm đó, những gì hắn nhìn thấy không phải là xác chết đứng lên, mà là một người đang mang xác chết. Trung pháp y vừa tiếp tục hỏi người này, cậu có thấy không? Tam pháo nói tôi nhìn thấy người này. Người này tôi biết. Trung pháp y vui mừng và hỏi, vậy anh ta là ai? Tam pháo mạnh một cái lắc, ra khỏi giấc mơ. Các phát một liền đen thông tin quan trọng này đã nói với Lý Anh Thôn. Lý Anh Thôn lúc này, một chiếc taxi được tìm thấy trong camera giám sát. Và gần số 3 là một tài xế taxi. Kết hợp với manh mối của tòa án, Lý Anh Thôn suy luận, cha của tam pháo rất có thể là nghi phạm. Lập tức tiến hành bắt giữ. Sau khi thẩm tra, cha của tam pháo đã thừa nhận sự đúng đắn của mình. Hóa ra cha của tam pháo bị ung thư, điều trị tốn rất nhiều tiền. Chi phí phẫu thuật cho 3 bác sĩ. Có thể nói là con số thiên văn. Dân tam pháo đành phải lựa chọn từ bỏ điều trị, chờ đợi cái chết đến. Vì vậy, trước thời hạn, gây ra 3 vụ giết người liên tiếp. 2 vụ là vì cướp tiền, để lại một khoản tiền cho tam pháo. Mà Thúy Hoa thì là bởi vì gần tam pháo. Khi phát hiện Thúy Hoa và tam pháo yêu nhau, cũng giữ liên lạc với các chàng trai khác. Vì vậy luôn hạ thủ. Lý Anh Thôn hỏi đến vậy anh giải thích cho tôi. Sợ hãi và xác chết đã biến mất. Chuyện gì vậy? Tam pháo không hiểu hố. Sau khi phạm tội để che mắt, tôi đã chọn cách giả vờ, tạo hỗn loạn, thu hút sự chú ý, bỏ qua các manh mối chính. Người cha bị kết án tử hình, nhận được hình phạt xứng đáng. Hello mấy ní, xem video hay thì hãy đăng ký hội viên, like, comment, donate ủng hộ kênh nhé. Năm đó sống một mình với mẹ ở Phủ Sa Lâm. Tôi là một người con hiếu thảo nổi tiếng. Một hôm, nửa đêm mẹ tôi đến thăm ông Mao. Trở về đột nhiên mê sảng, tạm thời nói lung tung. Tôi thấy bất lực, nhanh lên mời bác sĩ. Tình trạng đánh bạc, chính phủ đang ở trong sân. Sau đó để tóc dài, thì thầm trong miệng. Sau khi đến, hắn nói mẹ tôi bị quỷ ám. Con ma này là Nhị Lai đã chết cách đây nhiều năm. Sau khi chết thiếu ăn thiếu mặc, không được an sinh, chạy ra từ âm phủ. Hắn lúc còn sống cùng ngươi có chút oán hận, cho nên đến chỗ người tốt hơn. Ngươi chuẩn bị tặng thêm một chút. Hắn hài lòng rồi, mẹ của ngươi tự nhiên sẽ ổn thôi. Tôi nghe là Nhị Lai tức giận không đánh một chỗ. Chúng tôi từng làm việc vặt vãnh,
Tại sao hắn lại gây rối với mẹ tôi? Mong muốn làm mẹ khỏe lại. Gọi đi. Tôi làm được rồi. Nhị Lai ăn uống đủ. Lấy bạc đi rồi. Lời nói vừa rơi, mẹ tôi bước ra khỏi nhà. Số phận như lúc đầu. Trong lòng tôi vui. Cho Thiên Sư một gói bạc vụn. Xin cảm ơn. Trên đường đưa Lý Thiên Sư về núi, không nhịn được nói Thiên Sư. Tôi không thể nuốt được. Nếu có cách nào đi trời nhiều mây, tôi thật muốn nói chuyện trực tiếp với Vương Nhị Lai. Lý Thiên Sư sửng sốt, rồi sau này quãng đời còn lại nói âm phủ dưỡng tốt. Trường trung học cơ sở bên cạnh núi Đông. Có đi không về. Xin vui lòng thở ra, nói chuyện với cuộc sống của chính mình. Dựa vào trời là quyết định tăng tốc độ bước chân. Tôi không bị lời của Lý Thiên Sư làm cho sợ hãi. Ngay khi về nhà, nói với mẹ. Tự mình đi một chuyến xa. Mẹ từ dưới gối lấy ra một cái khóa vàng nhỏ. Trên đó khắc 2 chữ bình an. Cứ để cho tôi nói đi. Lấy cái này. Chúc con bình an trên đường đi. Lấy khóa vàng. Vào tối, sau khi dọn dẹp, tôi đến quận Điếu Đô. Tôi hỏi trên đường đi, cuối cùng cũng tìm được du học. Chỉ có thể là một chai nước bỏ đi. Nhìn số màu đen. Không đáy. Tôi buộc một sợi dây vào lan can giếng. Chuốt xuống dây. Lâu lắm mới xuống đáy giếng. Chạm xung quanh. Bên cạnh có một cánh cửa nhỏ. Đẩy vào là một cái hang hẹp. Có một tia sáng ở xa. Đi theo ánh sáng một đoạn. Phía trước đột nhiên sáng tỏ. Cách đó không xa là một cửa ra mở rộng. Vào thành phố, mắt đầy người qua lại. Tôi đích thân nói đây là âm phủ. Đây không phải là thiên đường sao? Tôi chặn một người lại. Cho tôi hỏi nhà của Nhị Lai ở đâu, bạn có biết không? Người đó dường như không nghe thấy anh ta. Đột nhiên đỏ bừng, chạy như bị dí. Vừa chạy vừa lẩm bẩm, nóng quá nóng quá. Giống như bị ám ảnh bởi một linh hồn xấu xa. Nhưng nhận ra mình có thể xuyên qua người đó. Tôi hiểu rồi, mọi thứ tôi thấy vừa rồi đều là ma. Có thể nhìn thấy và nghe ma nói chuyện. Nhưng mà không thể nhìn thấy tôi và không thể nghe tôi nói. Nếu không thể tìm câu trả lời, tôi chỉ có thể tự mình tìm người. Lang thang khắp phố suốt 3 ngày, cuối cùng tôi đụng phải Nhị Lai. Nhị Lai đang đi dạo với một người phụ nữ. Tôi tức giận khi nhìn thấy anh ấy. Tôi bước tới chặn lấy hắn. Gọi điện. Nhị Lai, để tôi xem hôm nay người đi đâu. Sau đó, tôi nghe thấy một giọng nói phát ra từ chính mình. Vợ ơi, em bị sao vậy? Toàn thân có cảm giác nóng lạnh. Em bị bệnh rồi sao? Cùng tôi về nhà nhanh chóng. Người vợ cũ nhanh chóng dìu anh về nhà. Tôi vô tình được giúp đỡ để bước đi. Tôi nhận ra rằng tôi đã gắn bó với người vợ hai. Rất khó để thoát ra được. Chẳng bao lâu chúng tôi đã đến nhà Nhị Lai. Vợ hai dìu anh nằm trên giường. Tôi cũng nằm xuống. Vợ hai vội vàng đi ra ngoài. Ngay sau đó một bác sĩ đã được mời đến. Bác sĩ nhìn Nhị Lai và bắt mạch trong giây lát. Nói bệnh này là bệnh của người âm và tôi không thể nhìn thấy nó. Hãy đi thỉnh thầy âm dương nhanh chóng. Vợ Vương Nhị Lai tiễn bác sĩ đi và vội vàng mời sư phụ. Thầy đã kiểm tra tình hình của Nhị Lai, liền đặt lư hương và đồ vật trong sân. Vụ án trên biển công bằng. Tóc dài. Đã nói chuyện với tôi một thời gian rồi. Cô là ai? Tại sao phải từ trời xuống âm phủ, nhập thân vào Vương Nhị Lai? Tôi tức giận nói. Có một người có thể hiểu được. Bởi vì mấy ngày trước Nhị Lai này chạy đến nhà tôi, chiếm hữu mẹ tôi không được. Hôm nay đến là muốn xin lời giải thích. Không cho tôi hài lòng thì tôi sẽ không đi. Viên để nói tốt tốt. Xin hãy bình tĩnh, tôi sẽ nói chuyện với Vương Nhị Lai. Bảo cô ta chuẩn bị thêm đồ ăn, cho thêm chút bạc để bồi thường.
và quỳ lạy để sửa đổi. Ngươi thấy thế nào? Tôi hừ một tiếng, tức giận nói, anh đưa tôi hỏi cô ta, tại sao lại hại mẹ tôi? Vương Nhị Lai ngồi dậy, thoát khỏi thân thể của Vương Nhị Lai. Vương Nhị Lai lập tức tỉnh lại. Nghe Viêm Đế Sư nói tình hình, liên hệ làm chủ vợ chuẩn bị ăn uống ngân lượng và nói với Viêm Đế Sư, lần trước ta đã làm hại mẹ hắn là bởi vì hắn dương khí quá đủ, đành phải nhặt của hông mềm. Về phần tại sao lại chọn hắn, vậy cũng không phải là bởi vì Viêm Đế Sư vội vàng ngắt lời. Sau khi biết rồi, không thể chạy ra ngoài gây rắc rối nữa. Lần này tiêu tiền tiêu diệt thảm họa, thường xuyên bài học. Ta sẽ làm điều này để đảm bảo cô ta không quấy rối người nữa. Vẫy tại chỗ và nói với tôi. Vương Nhị Lai đã biết sai rồi. Cô ấy đã chuẩn bị bác sĩ và thanh bạc đã đặt lên rồi. Hắn cũng quỳ trên mặt đất nhận sai, người liền tha cho hắn đi. Khi tôi do dự, nhưng thực ra cái này bị mắc kẹt rồi. Tôi bịt miệng dán vào không nhúc nhích. Ha ha, từ nay người sẽ ở lại âm phủ, vĩnh viễn không được siêu sinh. Đầu với ta, người còn hơi non nớt. Tôi sợ quá, nghĩ chìa khóa không về được. Mẹ già dưới trời ai sẽ chăm sóc? Tôi chạm vào ổ khóa vàng mẹ tôi đưa cho tôi. Trẻ con không hiếu thảo, tôi em rằng không có cách nào để gửi tuổi già cho mẹ. Chết cũng phải chết. Tôi không cam lòng hỏi Viêm Đế Sư, sao người lại bỏ tù ta? Còn có vừa rồi Vương Nhị Lai muốn nói gì? Sao không để người ta nói? Thanh kiếm của Viêm Đế Sư đã khống chế được tôi rồi. Hạ cảnh giác, chờ Vương Nhị Lai gói bạc đưa ra ngoài. Sau khi đi xa hơn, Viêm Đế Sư lúc này mới nói, lát nữa ta sẽ tìm một nơi hẻo lánh để trốn các ngươi. Chuyện đến bây giờ, nói với ngươi cũng được. Nguyên lai Viêm Đế Sư và Lý Thiên Sư vốn là sư huynh đệ. Hai người cân bằng cuộc sống, luôn muốn đánh cược vào chủ nghĩa lệch lạc để kiếm nhiều tiền hơn. Sau này màu sắc nghiêm khắc. Một ngày về, ha ha, một lần liên hệ với sư ở âm phủ thực hành, cố gắng liên lạc với Lý Thiên Sư, nói hắn có một ý tưởng tuyệt vời. Ngài làm cho ma quỷ ra ngủ trong âm phủ. Thiên Sư giả vờ uy tín 1 thắng 1 hợp. Lý Thiên Sư kiếm được tiền đến lúc đó đốt chút giảm giá cho hắn. Lý Thiên Sư tự nhiên vô cùng vui vẻ đồng ý. Trời nhiều ma quỷ, nếu có thể giải quyết vấn đề thực phẩm và quần áo, lại có thể nhân cơ hội trả thù người lúc còn sống không thích. Viêm Đế khi đốt quần áo tiết lộ khắc xương in hình đám đông. Kể từ đó, giết Ninh Phủ không được an sinh, ở đâu cũng có người xấu. Lý Thiên rất bận rộn, bạc vỡ chậu đầy bát. Không muốn lần này Vương Nhị Lai đi trêu chọc ta, ta lại chạy đến âm phủ gây chuyện. Sau khi Lý Thiên Sư thông báo cho Viêm Đế Sư, Viêm Đế Sư đã chuẩn bị trước. Khi nhờ Vương Nhị Lai làm, đầu tiên là lừa dối và lừa dối tôi. Sau đó là các loại hạt, giúp tôi hiểu nguyên nhân và hậu quả. Tức giận nói không ngờ là chuyện như vậy. Mà không được, tôi phải đi tìm Lý Thiên Sư. Tôi cố gắng đẩy đầu lon, đột nhiên nút vỡ niêm phong. Gọi ra một trái tay, đặt cái lọ lên đầu hồ bơi đá, đưa người đi dạo ngoài trời. Sư phụ vách đá không ngờ lại có chuyện như vậy. Hắn vật lộn trong cái lọ nhưng vô ích. Tôi ôm cái bình trở về phòng nắng, làm phiền đến Thiên Sư trong núi Sát Linh. Nghe tiếng khóc của Viêm Đế Sư trong lọ. Lý Thiên Sư không biết tự dung, lặng lẽ đóng gói hành lý và bỏ đi, không bao giờ trở về núi Sa Lăng phong ấn nữa. Cái lọ của Viêm Đế Sư bị tôi tìm một góc hẻo lánh chôn xuống. Viêm Đế Sư vĩnh viễn không về được. Sau đó tôi hỏi Thiên Sư mới của núi Sa Lâm, tại sao tôi lại như vậy, dễ dàng thoát khỏi cái lọ sư tử của Viêm Đế. Thiên Sư mới nói Kim Thành đến. Đá mở, một là sức mạnh vàng của mẹ ngươi, ngoại trừ tà khí, hai là cười tê tết. Đây là bất kỳ yêu ma quái nào cũng không thể làm gì được. Hắn hơn 40 tuổi, là người kiêu ngạo, rất hung ác, thường xuyên đi về quê. Hắn là thành viên của Tính Tông Bang, tên là Lưu Thiết,
thường làm những việc lừa dối đàn ông và phụ nữ. Hắn thậm chí vì mấy mảnh ruộng đốt cháy nhà ông Vương ở phía Bắc Thành. Dân chúng rất ghét Lưu Thiết. Do mọi thứ, mọi người chỉ có thể dám tức giận không dám nói. Có lẽ là Lưu Thiết làm chuyện xấu quá nhiều. Chưa có con trai, hắn lần lượt cưới hơn 80 vợ thiếp. Vẫn chưa có một con trai rưỡi con gái. 10 dặm bên ngoài thành có một ngôi đền Diêm Vương, truyền thuyết rất hiệu quả. Lưu Thiết Trường cùng vợ thiếp đến đó đốt hương cầu nguyện. Nhưng Lưu Thiết không biết là mỗi khi hắn đến đền Diêm Vương, khi mọi người đến chùa Diêm Vương để thắp hương, sẽ nguyền rủa Lưu Thiết. Diêm Vương ra nghe nói chuyện này cảm thấy vô cùng kỳ lạ. Một nhà mời mấy người đến xin con trai, lại có hàng ngàn hàng trăm người nguyền rủa Tề Tước Hậu. Có động cơ nào trong đó không? Diêm Vương lập tức phái tiểu quỷ điều tra Lưu Thiết. Khi Diêm Vương biết được Lưu Thiết không ác không làm, cười nói với thằng nhóc: người như vậy làm sao có thể tuyệt hậu, phải cho hắn 2 đứa con trai. Dưới sự sắp xếp của Diêm Vương, tiểu thiếp của Lưu Thiết Tâm rất không muốn bị bệnh và sinh 2 con trai. Sau khi Lưu Thiết thấy mình có, trong lòng vô cùng vui mừng. Tiệc 3 ngày, mời mọi người ăn uống miễn phí. Mọi người đều biết Lưu Thiết có 2 đứa con trai. Trong khi ăn bữa tiệc miễn phí của nhà họ Lưu, một bên thầm mắng Diêm Vương không công bằng. Một người làm ác nhiều như vậy, làm sao có thể có 2 đứa con trai? Một số thậm chí còn trực tiếp đến đền Diêm Vương để kéo xuống. Vương gia nghe thấy tiếng chửi của dân chúng không ngừng, cũng không tức giận. Hắn hóa thành người phàm, đến nhà Lưu Thiết ăn tiệc. Nhìn em bé, hạnh phúc không thể ngậm miệng Lưu Thiết. Diêm Vương nói với quan tòa đi theo hắn. Chương trình hay đều ở phía sau. Lúc đó những người mắng tôi chỉ cảm thấy những gì tôi làm là đúng. Cho đến 18 năm sau, kia phán quan phụng mệnh đi thu Lưu Thiết hồn phách. Cuối cùng cũng hiểu Diêm Vương nói trò hay là cái gì. Thì ra 2 con trai của Lưu Thiết là ác quỷ của địa ngục đầu thai. Họ có nhiều kế hoạch, tham tiền dâm dục. Khi chúng lớn lên, 2 đứa trẻ bắt đầu tranh giành tài sản của nhau, thường xuyên cãi nhau. Lưu Thiết đã chiều chuộng 2 đứa trẻ này. Cho dù hắn có khuyên thế nào, cả 2 con trai đều không nghe lời khuyên. Sau khi họ nhận được tiền từ tay Lưu Thiết, ngay lập tức sẽ chạy đến làn đường pháo hoa hoặc bên trong sòng bạc, đóng góp toàn bộ số tiền trong tay. Nhìn thấy 2 đứa con trai đều thất vọng, hàng triệu gia tài sắp bị bọn họ phung phí hết. Lưu Thiết vừa tức vừa gấp, nhưng hắn đã già rồi, không phải là đối thủ của 2 đứa con trai. Mỗi khi Lưu Thiết nói thêm vài câu, 2 đứa con trai sẽ đấm đá hắn. Lưu Thiết sao cũng không ngờ tới, tự hào cả đời, nhưng lại thua trong tay 2 đứa con trai. Lưu Thiết trong cơn tức giận liền chọn treo xà tự sát. Lưu Thiết vừa tắt thở, 2 đứa con trai tranh giành tài sản. Không ai nhớ đến Lưu Thiết. Hán quan mang hồn phách của Lưu Thiết đến địa phủ. Bởi vì hắn làm ác nhiều, Diêm Vương phán xét Lưu Thiết vào đường súc sinh, đầu thai thành heo. Lưu Thiết đã chết. Nhà họ Lưu nhanh chóng sụp đổ. 2 con trai của hắn mất hết tài sản, chỉ có thể sống bằng cách ăn xin. Người dân nhìn thấy gia đình Lưu kết cục như thế này, tất cả đều cảm thấy buồn. Quả nhiên là ác có ác báo. Xem ra Diêm Vương ra ban cho Lưu ra 2 đứa con trai là báo ứng của Lưu Thiết. Miễn là tôi còn nhớ, ở giữa sông phía đông làng chúng tôi có một bức tượng trông như một đứa trẻ nôi ở đó. Nghe ông tôi nói, đây là một cây gỗ trong làng. Người thợ khắc đứng ở đó nói về những năm 1970 và năm 1980. Trong làng chúng tôi có một lão già tên Lý, mỗi ngày đều sẽ đưa đón qua lại 2 bờ sông Hòa. Một buổi sáng nọ, trời vẫn chưa sáng, có ánh trăng mờ nhạt. Ngay lúc này, có 2 người đi tới. Ông Lý không nhìn rõ mặt 2 người, cảm giác như một người đàn ông và một người phụ nữ. Nhìn họ lên thuyền, vội vàng nói với ông Lý, đi thuyền đi, đưa chúng tôi qua sông. Ông Lý hãy nghe giọng điệu của họ, như thể có việc gì đó khẩn cấp, đã đồng ý với yêu cầu của họ. Khi đến trung tâm sông, đột nhiên người phụ nữ hét lên ở giữa sông, con trai quay lại đi. Tiếng động vang vọng trên sông một lúc lâu, nghe rất buồn. Lão Hán quay lại nhìn 2 người kia, chỉ thấy 2 người sắc mặt thẳng thắn. Lý Lão Hán lập tức cảm thấy dựng lông, ngay lập tức trèo sang bên kia sông. Khi đến bờ biển,
Vẫn chưa đợi đến khi ông già bình phục, hai người trên thuyền đã biến mất. Ông Lý rụt rè ngồi xổm ở góc thuyền. Dần dần trời sáng rồi, nhiều người hơn. Hắn bắt đầu bị mù. Lướt qua hai bờ sông. Khi lại đến trung tâm sông, có tiếng kêu cứu. Giống như nguồn gốc của âm thanh. Nhìn đi, nhìn thấy hình như một đứa trẻ trôi nổi trên sông. Lý Lão Hán vội vàng trèo về phía đứa trẻ kia. Nhưng khi ông ấy đến, đứa bé đã chìm xuống đáy nước. Nhanh chóng, những người trên tàu được vớt lên. Sau khi đưa đứa trẻ đó ra ngoài, mới thấy đó là cháu trai của mình. Ông Lý đang đau buồn, lúc này mới nhớ ra hai người vừa gặp sáng nay. Nhanh chóng đi tìm đại sư trong làng. Sau khi đến nhà sư, hãy kể lại những gì đã xảy ra hôm nay. Đại sư sau khi nghe xong sẽ hiểu làm thế nào. Một điều nói rằng bạn gặp phải hai hồn ma đơn độc. Họ muốn đưa một đứa trẻ đi cùng, hấp thụ tinh chất của trẻ. Vì vậy, hãy để những người thợ mộc trong làng làm một bức tượng suốt đêm. Sau đó rút ra một câu thần chú. Nó được dán trên bức tượng, trong miệng không biết đọc cái gì. Sau khi đọc xong, hãy để một vài chàng trai trẻ và mạnh mẽ trong làng, đặt bức tượng ở giữa sông. Sau đó nói với ông già Ly, nếu ngày mai hai người cô đơn đó còn làm thuyền của anh, cứ lặng lẽ đưa họ qua sông. Khi đến trung tâm sông, họ sẽ bị bức tượng thu phục. Ngày hôm sau quả nhiên hai người kia lại đến. Cùng một lúc, Lý Lão Hán không dám nhìn mặt bọn họ nữa, chỉ có thể run rẩy trượt về phía trước. Khi đến trung tâm sông, người phụ nữ lại hét lên. Lời nói vừa rơi, tôi nhìn thấy bức tượng ở giữa sông từ từ vươn lên từ sông. Đột nhiên ánh sáng vàng rơi vào, hút hai người trên thuyền vào. Từ nay về sau, ông Lý không gặp phải chuyện tương tự nữa. Ngôi làng đã trở lại bình yên như trước.